Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay mình sẽ cùng nhau làm món bánh rất là nổi tiếng của Pháp, đó là món bánh con sò Madeleine. Đây là một dòng bánh mà thực ra là không khó làm. Các bạn chỉ cần làm theo các trình tự và các bước cũng như là các tỷ lệ phần trăm nguyên liệu Phương chia sẻ. Đặc biệt là cái cách mình set nhiệt nướng làm sao cho bánh có được cái hình dáng. Đặc trưng là cái phần chóp nó phải nổi phồng. Nếu nhà bạn không có khuôn con sò thì mình phải làm sao? Mời các bạn cùng nhau mình bắt tay vào làm nha. Công thức hôm nay mình sẽ dùng 2 trứng, mọi nguyên liệu sẽ được tính trên phần trăm tổng lượng trứng. Các bạn phải cân trước tiên. Ở đây Phương có 2 cái trứng size M ở bên Đức. Có nghĩa là mỗi trứng có trọng lượng không vỏ là 50 g, 2 trứng là 100 g. Từ cái phân lượng trứng mình sẽ tính ra cái phân lượng bột. Lượng bột mình sẽ dùng là 1,2, có nghĩa là 120 g bột mì. Mình dùng bột mì đa dụng. Protein bột Phương dùng là 10%. Bột nổi để tạo độ nở cho bánh, các bạn không được bỏ qua cái phần này. Mình sẽ dùng 3,5 g, tức là 3,5% tính trên tổng lượng trứng. Phần bột nổi mình phải rây cho mịn trộn với bột mì đa dụng và rây lại một lần nữa cho cái phần bột này nó thật là đều, thì cái bánh của mình nó nở nó mới đều các bạn, chứ không thôi là chỗ nở chỗ không. Tạo mùi hương cho bánh, hôm nay mình sẽ dùng hương vị cam, các bạn có thể dùng hương vị chanh. Trái cam này mình mua cái dạng organic, mình bào mỏng và lấy chỉ cái phần vàng bên ngoài thôi, mình không lấy cái phần vỏ màu trắng bên trong, nó sẽ bị đắng. Sau khi gom lại thì mình thấy sẽ thu được khoảng là 2/3 muỗng cà phê vỏ cam bào. Cho tiếp vào đây là một lượng đường 92% lượng trứng, tức là 92 g. Trên lệch 1-2 g vẫn không sao. Như các bạn thấy thì bình thường cái phần vỏ cam này họ hay cho vào sau. Phương thì thấy cho vào trước. Mình sẽ bóp nhuyễn cái phần đường này với vỏ cam để cho cái vỏ cam nó ra tinh dầu, thì bánh nó sẽ thơm ngon hơn. Phương có cho vào đây thêm nữa là 1 g muối, được tính trên 1% lượng trứng. Ở Đức các bạn có thể mua cái dạng đường có hương vị cam bán sẵn trong cái gói như vậy. Còn nếu các bạn làm bánh mà có hương vanilla thì mình mua một cái vanilla bean, cắt đôi nó ra. Với công thức này thì mình chỉ cần dùng phân nửa cái bean này thôi. Sau khi nạo lấy cái phần ruột bên trong thì mình cũng bóp nhuyễn cho cái tinh dầu vanilla nó hòa quyện đều với đường trước, thì mình mới làm cái công đoạn tiếp theo. Bơ thì mình sẽ dùng bơ động vật, có hàm lượng chất béo là 82%. Và đây cũng là bơ không muối. Mình dùng lượng bơ là 120 g, tức là trong công thức này lượng bơ, trứng và bột sẽ bằng nhau. Madeleine thì cái chất lượng bơ bạn chọn để dùng vào công thức rất là quan trọng. Phương bắt cái nồi lên bếp và bắt đầu đun bơ cho nó tan chảy. Tính từ lúc mà bơ tan thì mình sẽ đun tiếp khoảng chừng 1 phút là vừa. Các bạn không cần phải đun cho nó khét tạo màu nâu. Đó là cái kỹ thuật gọi là boire noisette. Phương không biết đọc tiếng Pháp có đúng hay không. Kỹ thuật đó thì không cần áp dụng cho món bánh Madeleine mà mình sẽ áp dụng cho món bánh Financé. Tiếp theo là sữa. Phương dùng sữa nguyên kem, tức là hàm lượng béo 3,5%, 15 g. Tức là lượng sữa tính trên trứng là 15%. Mọi nguyên liệu Phương sẽ dùng nhiệt độ phòng nha. 12 g mật ong. Công thức bánh thì mình sẽ dùng mật ong để tạo thêm cái màu sắc đẹp cho bánh và cái vị ngọt thì cũng thanh. Phương cho mật ong, sữa vào đường. Tiếp theo là 2 quả trứng. Phương nói phần trăm trong công thức để cho các bạn cân được trọng lượng trứng của các bạn là bao nhiêu. Thí dụ như trứng của các bạn 2 quả 110 g thì các bạn phải đổi lại tất cả những cái phân lượng nãy giờ Phương chia sẻ, hoặc là các bạn múc ra làm sao cho đủ lượng trứng là 100 g, chứ không là sẽ sai lệch công thức. Phương cho thêm tiếp theo tí xíu là vani, mặc dù mình đã có vỏ cam bào rồi. Phương cho khoảng nửa muỗng cà phê tinh chất vani và nửa muỗng cà phê nước cốt chanh, sẽ tạo thêm độ nở cho bánh. Khi kết hợp cùng bột nở baking powder, phần bột khô mình cũng cho vào đây. Hồi nãy mình cũng có cân sẵn và để một bên. Ban đầu khi khuấy thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ khá là khó hòa quyện, nhưng mà các bạn cứ khuấy theo cái chiều, một chiều và từ bên trong ra bên ngoài, hỗn hợp nó sẽ mướt mịn.
Sau đó mình sẽ đổi sang cái cây silicone bạn bạc để quét cái phần bột khô ở trên thành âu bột xuống. Bơ sau khi mình đun tan chảy thì phải để nguội lại, nhiệt độ phải ấm, dao động từ 40 đến 50 độ C. Các bạn không dùng bơ lạnh và cũng không dùng bơ quá nóng. Khi mình sờ vào cái nồi cảm giác nó nóng nhưng mà mình còn sờ được thì nó sẽ khoảng là 45 đến 50 độ C là lý tưởng nha. Bánh này chứa một cái lượng bơ khá nhiều. Các bạn không cho vào một cái ào mà mình phải chia lượng bơ làm 2 lần. Cho vào bột mình trộn đều. Sau khi hỗn hợp bột đã ngấm hết phần bơ thì mình mới cho cái phần tiếp theo. Bây giờ hỗn hợp của mình nó rất là mịn và mượt. Trong món bánh Magdalena thì có 3 phần chất béo. Chất béo từ bơ, chất béo từ sữa và chất béo gelatin có trong lòng đỏ trứng gà. Đây là những cái chất mà sẽ giúp cho cái bánh của mình có độ thơm ngon, nở tốt. Trước khi nướng, hỗn hợp này phải được để lạnh ít nhất 3 tiếng và tối đa là 12 tiếng. Bây giờ Phương xin nói về khuôn. Khuôn con sò thì Phương mua ở trên Amazon có rất là nhiều cái chất lượng. Phương mua cái loại này thì khá là dày, dẫn nhiệt tốt. Các bạn nên mua loại màu đen. Cái khuôn như vậy sẽ làm được khoảng 12 cái bánh thì cũng vừa đủ cho cái công thức ngày hôm nay của mình. Đây là khuôn chống dính. Thực ra so với những cái khuôn nhôm thì không cần thiết các bạn phải thoa bơ hoặc là rắc bột khô, nhưng mà Phương vẫn làm để cho cái chất béo nó truyền nhiệt tốt. Bánh của mình, cái phần đế bánh nó cũng có màu sậm và đẹp hơn. Đây là hỗn hợp bột của Phương đã để tủ lạnh được khoảng 4 tiếng. Các bạn có thể để qua đêm, chuẩn bị ngày hôm trước, ngày hôm sau mình sẽ làm. Phương cho bột vào một cái túi bắt kem. Cho bạn nào chưa biết thì mình cầm cái túi bắt kem hình dáng chữ C. Mình mở cái tay ra và sau đó cho bột vào. Còn không thì mình sẽ cho túi bắt kem vào một cái ly hay cái phễu cao. Cho bột vào. Lò Phương đã chuẩn bị sẵn sàng, nóng ở 200 độ C nha các bạn, 200 độ C. Và lò đã sẵn sàng thì mình mới bắt cái phần bột này vào khuôn. Lượng bột sẽ đầy khoảng 80% thể tích khuôn. Nếu không có túi bắt kem các bạn cứ múc từng muỗng cho vào cũng được. Tuy nhiên là có thể nó sẽ có cái ít cái nhiều, không được đều cho lắm. Thật ra là lượng bột này mình sẽ làm không những 12 cái mà làm được 13 cái. Lượng bột nó hơi dư ra chút xíu đó các bạn. Cho bột ngay vào lò để nướng. Trước khi nói về nhiệt độ nướng thì Phương sẽ giải thích cho các bạn hiểu về cái hình dáng của món bánh sò Pháp này. Đây là món bánh mà nó phải có phần u nhô cao lên, tròn và bầu bĩnh, chứ không phải đơn giản là u cao lên và nứt mặt, mà nó phải giống như là một cái dĩa bay UFO các bạn. Đế bánh phải có màu vàng đậm mới tạo được độ giòn. Như trên màn ảnh các bạn đang xem là cái bánh chuẩn. Còn về nhiệt nướng thì nếu các bạn quan sát thấy các bánh nở lên và dính với nhau thì có nghĩa là lượng bột các bạn cho vào hơi quá nhiều, cần phải giảm lại. Nhiệt nướng thì mỗi lò mỗi khác nhau. Đây là nhiệt mà Phương nướng theo tiêu chuẩn là 180 độ C trong vòng 12 đến 13 phút. Chế độ 2 lửa trên dưới, không có mở quạt. Bánh vẫn nở nhưng mà cái bụng của nó không có to như là Phương mong muốn. Thế là Phương phải thử thêm một mẻ nữa. Và kỳ này thì sẽ mở quạt 180 độ C có quạt. Thì cái chỗ nào tiếp xúc với quạt thì chỗ đó quá nóng thì nó sẽ bị nứt mặt. Còn cái chỗ nào mà không tiếp xúc với phần quạt gió thổi thì nó sẽ có cái phần bụng nó tròn trịa hơn. Có nghĩa là nhiệt của mình nó quá mạnh. Vì vậy Phương phải chỉnh ngược trở về 170 độ C và mở quạt. Thời gian nướng là 12 đến 13 phút. Kết luận của Phương là nếu lò các bạn có mở được quạt thì đó là một ưu điểm rất là tốt. Bánh sẽ được thổi phồng lên, còn nếu không có quạt thì nó sẽ hơi khiêm tốn, nhưng mà ăn vẫn ngon nha. Sau khi bánh ra khỏi lò mình sẽ để nghiêng cho bánh nguội bớt và được khô ráo. Các bạn không cho lên cái vỉ, nó sẽ bị in những cái đường lằn. Cũng như là chưa nên xếp chồng bánh lên nhau, nó sẽ bị dính vào nhau và rách. So với bánh làm ở ngoài thì chứ bánh làm ở nhà có độ ngọt vừa phải. Các bạn đừng có sợ là bánh béo, món bánh này nó phải béo của bơ, rất là thơm. Trong trường hợp các bạn không có cái khuôn sò thì mình có thể dùng khuôn muffin. Phương cũng có thoa bơ. Lượng bột các bạn cho vào lưu ý là chỉ cao 1/3 chiều cao của khuôn. Phương cũng nướng là 170 độ C
có quạt trong vòng 12 phút. Nếu bánh của bạn nướng có hiện tượng không có u tròn lên mà nó giống như là một cái núi lửa phun trào, có nghĩa là nhiệt của lò bạn hơi nóng. Bánh được nướng trong khuôn muffin cupcake thì Phương thấy hình dáng của nó khá giống như là một cái thỏi vàng trong những cái phim chưởng Hồng Kông các bạn. Và nếu các bạn trưng vào ngày Tết thì Phương thấy cũng có một cái ý nghĩa rất là đặc biệt, cũng mang lại rất là nhiều tài lộc phú quý. Tại vì người Pháp cũng có một cái món bánh gọi là financier, thì nó giống như là một thỏi vàng. Món bánh đó thì không có dùng lòng đỏ trứng, có dịp Phương sẽ hướng dẫn sau. Khi mà đi siêu thị, Phương thấy Madeleine cũng có rất nhiều hình dáng. Đây là cái dạng mà cho vào một cái khuôn hình bông hoa, cũng rất đẹp ha. Hoặc là những chiếc bánh hình thỏi như vậy. Bánh sau khi nguội hẳn các bạn cho vào hộp đậy kín thì mình sẽ trữ được trong vòng 3 đến 4 ngày, không có bị hư ở nhiệt độ phòng. Chúc các bạn cũng làm thành công, có món bánh ngon cho gia đình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Bye bye.